Tiếp nối tập trước, Hứa Tiêu nhanh chóng tìm được Tô Thành Nhiễm. Anh bắt đầu hỏi về tình hình đêm qua. Cậu đoán không sai đâu. Đúng là anh trai và chị dâu mình đã ghé qua. Họ quan sát hồi lâu, thấy không có động tĩnh mới đến. Ai ngờ vẫn bị Từ Kiều nhìn thấy, Cậu không phải vừa mới đi sao? Sao họ đến nhanh thế? Có phải ở nhà có chuyện gì không? Tô Thành Nhiễm bất lực lắc đầu. Cô biết với tính cách của Cố Tiêu, nếu biết chuyện này, chắc chắn sẽ đứng ra giúp đỡ. Cô không muốn vấn đề gia đình mình lại ảnh hưởng đến cả nhà Cố Tiêu. Rồi cô quay vào nhà, lấy một cây thước. Mình nghĩ rồi, tặng cậu găng tay đúng là hơi keo kiệt. Thôi thì mình đan cho cậu một chiếc áo len vậy. Cậu đối xử tốt với mình thế, yên tâm, mẹ mình sẽ không nói gì ra ngoài đâu. Không chỉ vì chuyện này, mình còn một việc muốn nhờ cậu. Được, cậu nói đi. Tô Thành Nhiễm ngập ngừng một chút, cẩn thận mở lời. Mình muốn hỏi cậu, hồi trước khi cậu đánh nhau, nếu gặp đối thủ to con và mạnh hơn, có chiêu thức kỹ thuật nào hay không? Chưa từng gặp. Mình thường là người mạnh nhất. Thế hồi nhỏ chắc chắn cậu từng gặp chứ? Thật sự không có, mình luôn là người mạnh nhất. Thôi được, cứ coi như mình chưa hỏi. Đừng mà, mình đang thiếu một chiếc áo len đây. Cậu nói đi, cậu học cái này để phòng ai? Có ai bắt nạt cậu à? Không ai bắt nạt. Nếu phải nói là vì ai, thì cứ coi như là vì cái anh họ Tiêu kia đi. Mình lo sau này ở Tấn Thành sẽ thường xuyên đụng anh ta. Dù sao học nhiều cũng chẳng hại gì, cứ học trước đã. Sức chiến đấu trước đây của cậu ấy, đối phó với người như Thẩm Vân Phương thì không vấn đề. Nhưng nếu đối thủ là đàn ông, mấy chiêu múa may của cậu ấy không đủ sai. Chuyến này đến Lâm Trường, nếu không thể tự tay dạy cho gã đàn ông, cậu ấy sẽ không thể nguôi giận. Nghe cậu ấy nói muốn dạy dỗ gã họ Tiêu, không nói hai lời, lập tức đồng ý. Có cậu đây, để mình nghĩ xem. Chưa nghỉ ngơi, cậu đến sau nối một chuyến. Mình sẽ dạy cậu mấy ngày tiếp theo. Tô Thành Nhiễm đi theo Hứa Tiêu, chăm chỉ học kỹ thuật đánh nhau. Trước đây cô chỉ biết tát tai và giật tóc. Giờ thì không chỉ học được đánh cùi chỏ, đấm móc và đá chân, mà còn biết một số điểm yếu nhất trên cơ thể người. Hôm đó, đội sản xuất lại chuẩn bị lên đường. Đi đến Lâm Trường kéo một đợt gỗ về. Tô Thành Nhiễm không nói hai lời, lập tức tìm đội trưởng. Cô muốn đi theo xem thử. Đội trưởng tưởng cô tò mò, chẳng nghĩ ngợi gì đã đồng ý. Nhưng Cố Tiêu đứng bên cạnh lại bắt đầu nghi ngờ. Cậu đi Lâm Trường làm gì? Chỗ đó có gì vui đâu. Trước câu hỏi của Cố Tiêu, Tô Thành Nhiễm đã chuẩn bị sẵn cách đối phó. Bình thường mình phải thiết kế đồ nội thất, còn phải kiểm tra chất lượng. Giờ ngay cả loại gỗ thông dụng mình còn chẳng nhận ra hết. Mình phải qua đó học hỏi chứ. Cậu không sợ lỡ qua đó bị người ta nhận ra sao? Mình giống bố mình, nhưng bố mình năm nay đã ngoài 50. Ai lại liên hệ một cô gái 20 tuổi với một ông già chứ? Thôi được, cậu đi cũng được. Nhớ đi sát mình. Lâm Trường rộng lớn, người qua lại lộn xộn, lỡ lạc mất thì tìm cũng chẳng ra. Tiếp nối tập trước, Tô Thành Nhiễm thuận lợi đi cùng đội lớn đến trước cổng Lâm Trường. Đang lúc cô suy nghĩ làm sao để dạy cho gã đàn ông kia một bài học, một tiếng hét khiến cô có dự cảm chẳng lành. Náo loạn gì chứ, chúng ta đến kéo gỗ, chứ đâu phải đi chơi. Sao các cô lại đi theo? Mau về đi, đội trưởng. Điểm thanh niên trí thức của chúng tôi có 4 người. 3 người kia đều đi rồi, tôi cũng muốn giúp một tay. Đội trưởng yên tâm, tôi tuyệt đối không làm loạn. Đúng thế, đội trưởng, tụi tôi cũng muốn mở mang tầm mắt. Cho tụi tôi đi cùng đi. Đội trưởng nhíu mày. Chưa kịp mở miệng, người ra đón từ Lâm Trường đã đến trước mặt. Chuyện đã đến nước này, cũng không tiện trước mặt người ta mà làm mất mặt đội mình. Đành đi theo người đón, bước vào trong. Chẳng mấy chốc, mọi người đến tòa nhà văn phòng của Lâm Trường. Cố Tiêu dặn dò Tô Thành Nhiễm vài câu, rồi dẫn mọi người đi xếp gỗ. Còn đội trưởng đứng bên thì định đến văn phòng tìm giám đốc, muốn năn nỉ thêm lần nữa, lần này cấp thêm nhiều gỗ hơn. Đội trưởng, tôi có thể đi cùng chú không? Được chứ, có cháu nói giúp. Chú thấy yên tâm hơn. Đi nào, chúng ta qua đó nhanh. Đúng lúc này, Từ Kiều cũng lon ton chạy theo. Đội trưởng, chú đi đâu thế? Cho tôi đi cùng với. Náo loạn gì, chúng tôi đi làm việc nghiêm túc. Cháu mau về đi. Đội trưởng, tôi hứa không làm loạn. Cho tôi đi cùng đi. Mọi người đều đi làm việc.
Tôi ở đây một mình cũng không hợp lắm. Thấy đội trưởng lộ vẻ khó xử, Tô Thanh Nhiễm liền nói, đội trưởng, chú đi nói chuyện chính sự với giám đốc, đúng không? Tôi ở lại trông cô ấy, để cô ấy khỏi chạy lung tung gây họa. Thôi được, hai đứa đừng chạy lung tung. Tôi sẽ quay lại ngay. Đội trưởng vừa đi, Tô Thanh Nhiễm lập tức chỉ vào Từ Kiều, chất vấn. Từ Kiều, hôm nay cô cố ý đối đầu với tôi, đúng không? Bình thường cô ở đội sản xuất giờ tính tiểu thư thì thôi, cũng không nhìn đây là chỗ nào. Còn không mau về đi. Tô Thanh Nhiễm, cô đi được sao tôi lại không được? Đừng tưởng tôi không biết. Cô đến đây chỉ muốn tìm cơ hội nịnh bợ lãnh đạo. Sao? Bị tôi nói trúng rồi chứ gì? Lần trước lãnh đạo công xã đến đội sản xuất, cô cứ bận trước bận sau giúp nấu cơm. Chẳng phải muốn ra mặt trước lãnh đạo để ghi điểm sao? Tô Thanh Nhiễm thật sự cạn lời, kéo tay Từ Kiều định lôi về. Đúng lúc này, một người đàn ông trung niên bóng nhảy bước đến. Nhìn cách ăn mặc của ông ta, Tô Thanh Nhiễm có linh cảm mạnh mẽ. Người này rất có thể là người cô đang tìm. Cô lập tức buông Từ Kiều ra, thì thào, cô mau đi đi, hừ. Thấy lãnh đạo là muốn đuổi tôi đi. Cô đừng hòng. Chào lãnh đạo. Ánh mắt người đàn ông dừng lại trên mặt hai người một thoáng, cuối cùng rơi vào mặt Tô Thanh Nhiễm. Hai cô nhỏ này từ đâu đến? Sao lại đứng đây? Chúng tôi là thanh niên trí thức của đội sản xuất Hướng Dương Sơn, đi theo đội trưởng đến kéo gỗ. Nhưng nhìn phong thái của chú, chắc hẳn là giám đốc mà họ đang tìm, đúng không? Ha ha, không đâu, không đâu. Tôi chỉ là phó giám đốc thôi. Thế cũng là lãnh đạo lớn rồi. Rất hân hạnh, rất hân hạnh. Bề ngoài Tô Thanh Nhiễm không để lộ cảm xúc, nhưng nắm đấm đã siết chặt. Hai cô đừng đứng ngốc ở đây nữa. Văn phòng tôi ở ngay phía trước, vào đó uống chút nước nóng, từ từ nói chuyện. Thế có làm phiền công việc của chú không? Không sao, các cô là thanh niên trí thức đáp lời kêu gọi. Xuống nông thôn hỗ trợ cũng không dễ dàng, chăm sóc đồng nghiệp trẻ là việc nên làm. Nói xong, ông ta lại nhìn về phía Tô Thanh Nhiễm. Cô gái này, cô cũng đi cùng nhé. Tô Thanh Nhiễm gật đầu. Nhưng chưa kịp bước, cánh tay đã bị ai đó từ phía sau nắm chặt. Người đàn ông này nổi tiếng khắp vùng vì tính hào sắc, là người ai cũng tránh xa. Nhưng cô gái trước mặt không những không sợ, mà còn chủ động nhận lời mời của ông ta. Nào ngờ, đây sẽ là quyết định mà ông ta hối hận nhất trong đời. Khi kế hoạch đang diễn ra suôn sẻ, một bàn tay lớn phá hỏng tất cả. Tôi không phải đã nói cậu đừng chạy lung tung sao? Tôi vừa đi một lát, cậu đã chạy đến đây. Hơn nữa, cậu không quen người ta, mà dám tùy tiện đi theo người lạ. Ở phía bên kia, Từ Kiều nhìn Tô Thanh Nhiễm bị Cố Tiêu kéo đi, trong lòng thầm mừng rỡ. Giờ thì cuối cùng không ai tranh công với cô ta nữa. Phó giám đốc, hay quá. Tôi có nhiều câu hỏi về lâm trường muốn hỏi chú. Hay là chúng ta vào văn phòng nói chuyện nhé? Cô gái kia không đi cùng sao? Cô ấy chắc chắn không đi đâu. Anh chàng kia là người yêu cô ấy. Chúng ta vào trong đi. Đừng để ý họ. Phó giám đốc nghe là người yêu, ánh mắt lập tức mở đi vài phần. Thôi được, cô đi, theo tôi vào văn phòng uống trà nóng nhé. Nói xong, ông ta bước về phía văn phòng. Từ Kiều vui vẻ bước theo từng bước nhỏ. Cơ hội của tôi cuối cùng cũng đến, chỉ cần xây dựng mối quan hệ tốt với phó giám đốc, thế là lập được công. Sau này, những người ở đội sản xuất coi thường tôi sẽ bắt họ phải xin lỗi tôi. Ở phía bên kia, Tô Thanh Nhiễm đang giải thích với Cố Tiêu, mặt mày xanh mét. Lúc đầu, tôi định đi cùng đội trưởng tìm giám đốc, nhưng Từ Kiều lại chạy đến. Tôi sợ cô ta gây chuyện nên ở lại trông chừng. Ai ngờ gặp phó giám đốc. Ông ta thấy chúng tôi đứng đó, liền mời vào uống trà nóng, mê mơn. Cậu vẫn không nói thật với tôi sao? Ý gì chứ? Từ lần trước cậu nhờ tôi dạy đánh nhau, tôi đã thấy không ổn. Hôm nay cũng thế. Cậu ngày trước cẩn thận lắm. Sao hôm nay lại dễ dàng đồng ý với người khác thế? Cậu chắc chắn đang giấu tôi chuyện gì? Đúng lúc Tô Thanh Nhiễm không biết giải thích thế nào, một tiếng hét chói tai phá vỡ sự im lặng. Hai người nhìn nhau, nhanh chóng chạy về phía phát ra âm thanh. Đến trước cửa, thấy cửa đóng, đẩy không ra, chỉ nghe tiếng đồ vật rơi xuống đất. Tô Thanh Nhiễm sợ Cố Tiêu bị liên lụy, vội nói, cậu chạy nhanh hơn tôi. Mau ra ngoài gọi người của chúng ta đến đây. Nhớ đừng vào trong, đợi tôi đến rồi tính. Cố Tiêu vừa đi, Từ Kiều mở cửa chạy ra từ bên trong. Thấy Tô Thanh Nhiễm, cô ta như vớ được phao cứu sinh,
ôm lấy cô mà khóc nức nở. Chuyện gì xảy ra vậy? Hắn giở trò lưu manh, nói thế không được tùy tiện đâu. Chẳng qua là bưng trà cho hắn, vô tình chạm vào tay hắn. Thế mà hắn la lối lên. Tô Thành Nhiễm đang lo, không tìm được cơ hội bắt thóp hắn. Nghe vậy liền xông lên, nhằm chỗ hiểm của hắn đá mạnh một cái. Phó giám đốc không kịp phòng bị, đau đớn kêu lên một tiếng, ôm chân ngồi thụp xuống. Tô Thành Nhiễm quay đầu nhìn ra ngoài, thấy mọi người đã đến, đang ùa về phía này, cô dứt khoát làm tới cùng. Lấy từ trong văn phòng một sợi dây và một cái ghế. Từ Kiều, cô lên đi. Lên làm gì? Cô ngốc à, không làm ầm lên thì ai đòi công bằng cho cô. Nhanh lên, rồi thò đầu vào. Từ Kiều lần đầu gặp chuyện này, hoàn toàn hoảng loạn, thấy Tô Thành Nhiễm luôn giúp mình. Cô ta ngoan ngoãn thò đầu vào. Đúng lúc này, người do Cố Tiều gọi đã đến nơi. Cả đội trưởng và giám đốc cũng vội vã bước tới. Thấy mọi người đông đủ, Tô Thành Nhiễm liền véo mạnh vào chân Từ Kiều một cái. Phối hợp với tiếng kêu của cô ta, Tô Thành Nhiễm hét lên. Đội trưởng, mau đến cứu người. Từ Kiều định treo cổ. Ăn trộm gà không được còn mất nắm gạo, tưởng rằng nhờ thân phận phó giám đốc có thể thao túng người khác, nào ngờ cô ấy không làm theo lẽ thường. Hiểu lầm, tất cả chỉ là hiểu lầm. Tôi thấy cô ấy đứng ngoài trời, tốt bụng mời vào uống ly trà ấm. Chỉ là lúc đưa trà, vô tình chạm nhẹ vào tay cô ấy thôi. Chạm gì mà chạm, rõ ràng là ông sờ tay tôi. Rõ ràng là cố tình giở trò. Lúc này, giám đốc đứng giữa đám đông chậm rãi lên tiếng. Trong phòng chỉ có 2 người sao? Có ai khác chứng kiến không? Báo cáo lãnh đạo, tôi có thể làm chứng cho thanh niên trí thức Từ. Ngay sau đó, Tô Thành Nhiễm kể lại toàn bộ sự việc trước khi Từ Kiều vào phòng. Phó giám đốc nghe xong toát mồ hôi lạnh. Cô gái này, sao cô lại ăn nói lung tung thế? Cô ta tự nguyện vào phòng, chứ tôi đâu có ép cô ta, hừ. Rốt cuộc ai mới là người nói bậy? Thanh niên trí thức Từ đang tuổi thanh xuân rực rỡ. Ông già như ông, cô ấy mưu cầu gì ở ông chứ? Nếu không phải ông dụ dỗ, cô ấy sẽ vào sao? Hơn nữa, tôi nghe tiếng kêu liền chạy đến ngay lập tức. Ông nói xem, giữa ban ngày ban mặt, nếu ông không có ý đồ xấu, sao lại khóa cửa? Đó là vì ông thấy cô ấy trẻ trung, dễ lừa, nên khi đưa trà, cố tình giở trò, muốn xem phản ứng của cô ấy. Nhưng không ngờ thanh niên trí thức Từ không mắc bẫy ông. Đúng thế, giám đốc, nếu ngài không đòi công bằng cho tôi, hôm nay tôi sẽ treo cổ ở lâm trường này. Cứ thế, Tô Thành Nhiễm ở dưới đấu khẩu với mọi người, còn Từ Kiều ở trên phối hợp khóc lóc ầm ĩ, khiến mọi người hoảng loạn đến thót tim. Lúc này, Tô Thành Nhiễm lén nhìn giám đốc, thấy sắc mặt ông không quá khó coi, dường như đang chờ thời cơ gì đó. Nghĩ đến lời anh trai nói cách đây vài ngày, cô lập tức hiểu ý. Giám đốc, tôi và thanh niên trí thức Từ tuy trẻ, nhưng cũng không phải dễ bị lừa. Nếu lâm trường không giải quyết, chúng tôi sẽ lên công xã đòi công lý. Nếu công xã không quan tâm, chúng tôi sẽ vào thành tìm văn phòng thanh niên trí thức. Nếu văn phòng không giải quyết, chúng tôi sẽ kiện lên cấp cao hơn. Tôi tin rằng sẽ có người đòi lại công bằng cho chúng tôi. Nghe cô nói vậy, đội trưởng cũng tỉnh ngộ. Ông hiểu rằng thanh niên trí thức Tô làm vậy vì danh dự của đội. Nếu hôm nay để chuyện này qua đi nhẹ nhàng, sau này đội họ sẽ thành trò cười của cả công xã. Đúng thế. Giám đốc, 2 thanh niên trí thức của chúng tôi không phải người hay gây rối. Chắc chắn họ chịu oan ức lớn lắm mới nghĩ quẩn. Nếu hôm nay chúng ta không xử lý nghiêm túc, lỡ cô ấy thật sự làm liều, hậu của chúng ta không gánh nổi đâu. Bục đã dựng sẵn đến đây. Giám đốc cuối cùng cũng lên tiếng. Đội trưởng, cô nói đúng. Việc thanh niên trí thức không phải chuyện nhỏ. Chúng tôi sẽ điều tra kỹ lưỡng, đưa ra câu trả lời thỏa đáng cho đội hướng Dương Sơn. Vậy nhờ cậy ngài. Đúng rồi, chuyện hôm nay sẽ không ảnh hưởng đến việc kéo gỗ của chúng tôi chứ? Cô lão, chú nói gì thế? Tất nhiên là không rồi. Vừa nãy chú không nói muốn kéo thêm một ít về sao? Giờ tôi phê duyệt ngay cho chú. Đi, vào văn phòng tôi. Sau khi rời lâm trường, mặt Cố Tiêu tối sầm đáng sợ. Tô Thành Nhiễm biết anh thật sự giận rồi, nhưng vì xung quanh toàn người, cô cũng không tiện nói gì. Hơn nữa, cô không hối hận vì quyết định này. Dù sao gã phó giám đốc kia chẳng biết đã làm hại bao nhiêu người. Nếu có thể loại bỏ kẻ cặn bã như vậy, dù bị mất miếng thịt cô cũng cam lòng. Về đến nhà, Tô Thành Nhiễm thu dọn đơn giản, chuẩn bị đi tìm Cố Tiêu. Nào ngờ vừa ra cửa đã thấy anh đứng chờ ngoài đó.
Đi với tôi lên sau núi. Tôi có chuyện muốn nói với cậu. Sau sự kiện ở lâm trường, Cố Tiêu suốt đường về giận dữ không thôi. Vừa về đến làng đã tìm ngay Tô Thành Nhiễm. Hai người đến sau núi vắng vẻ. Cố Tiêu mới dừng bước, quay mặt lại. Nói đi, cậu nhờ tôi dậy đánh nhau, có phải để đối phó với gã này không? Hắn có phải đã bắt nạt người nhà cậu? Ừ, cậu đoán không sai. Hôm nay nếu tôi không kéo hắn xuống nước, ngày mai hắn sẽ kéo cả nhà tôi xuống địa ngục. Tôi không còn cách nào khác, tôi xin lỗi vì đã giấu cậu trước đó. Nhưng cậu yên tâm, chuyện hôm nay không liên quan đến cậu. Nếu cấp trên truy cứu, tôi sẽ chịu trách nhiệm. Nghe cô nói, Cố Tiêu tức đến muốn nổ tung. Tôi gọi cậu ra đây, không phải để phủi sạch chuyện này. Tôi chỉ muốn hỏi cậu, chuyện lớn như thế, sao cậu không bàn bạc với tôi trước? Vì chuyện này rất nguy hiểm. Tôi không có 10 phần chắc chắn. Tôi không muốn kéo cậu vào. Cố Tiêu biết cô làm vậy là vì muốn tốt cho mình. Sắc mặt cũng dịu đi đôi chút. Tô Thành Nhiễm, tôi thích cậu. Nên nếu cậu gặp khó khăn, cứ nói với tôi sẽ dốc sức giúp cậu. Cậu cũng không cần áy náy. Tôi không vì giúp cậu mà ép cậu làm người yêu tôi. Đây đều là tôi tự nguyện. Lần đầu nghe hai chữ ấy từ miệng anh, Tô Thành Nhiễm ngây người, đầu óc trống rỗng. Cố Tiêu lặng lẽ quan sát phản ứng của cô. Trong lòng từ kỳ vọng chuyển thành thất vọng. Nếu cậu vì không tìm được lý do từ chối mà phiền lòng, thì không cần đâu. Tôi đã chuẩn bị tâm lý bị cậu từ chối rồi. Tôi thật ra chỉ tức vì cậu không nghĩ cho bản thân. Tôi thấy bình thường cậu nhát gan, nhưng vì gia đình, đường núi tối tăm cậu cũng dám đi. Giờ còn định đánh nhau với người ta. Những việc này là việc một cô gái như cậu nên làm sao? Tô Thành Nhiễm cúi đầu, mắt cay cay. Kiếp trước cô chỉ nghĩ cho bản thân, nên từng người thân lần lượt rời xa cô. Còn bản thân cô cũng chẳng hạnh phúc. Vì thế sống lại một lần, cô học cách tự mình làm mọi việc. Nhưng những điều này, cô không thể nói ra với Cố Tiêu. Cô chỉ có thể đổi cách giải thích. Tôi không phải không nghĩ cho mình. Tôi vốn định qua đó thăm dò tình hình trước. Không ngờ bị Từ Kiều làm rối tung lên. Hơn nữa, tôi đã tìm hiểu trước. Giám đốc và phó giám đốc lâm trường bất hòa. Dù chuyện có ầm ĩ, cũng không ảnh hưởng đến công việc phụ của đội. Nên tôi mới dứt khoát làm tới cùng. Cố Tiêu lòng đầy cảm xúc lẫn lộn. Không biết nên giận vì đến lúc này, cô vẫn lo cho người khác, hay nên khen cô của quyết và kín kẽ. Thấy cô cúi đầu, mắt đỏ hoe, anh không nỡ nói thêm. Hơn nữa, anh biết rõ mình chẳng có tư cách trách cô. Thôi, không nói chuyện này nữa. Hồi nãy ở lâm trường, tôi đã hỏi thăm người ta. Gã phó giám đốc Lưu này vốn chẳng phải người tốt. Trước đây đã bị đồn có vấn đề về tác phong. Chỉ là chưa có bằng chứng thôi. Hắn chắc có chỗ dựa, đúng không? Nếu không sao có thể bình an vô sự mãi được. Đúng vậy, chỗ dựa của hắn là bố vợ. Vợ và con hắn sống với bố vợ trong thành phố. Còn lâm trường thì hẻo lánh, bình thường có chuyện gì cũng khó truyền ra ngoài. Vậy nên chúng ta chỉ cần đem chuyện hôm nay và trước đây truyền đến tai bố vợ hắn. Chỗ dựa của hắn tự nhiên sẽ không quan tâm đến hắn nữa. Chỉ cần chỗ dựa không quản, những kẻ dậu đổ bìm leo sẽ càng nhiều. Tôi nói rồi, có việc gì bàn bạc với người khác vẫn hữu ích hơn, đúng không? Chuyện này cậu đừng lo. Tôi sẽ tìm người khác truyền tin, đảm bảo không ai lần ra chúng ta. Sau khi chia tay Cố Tiêu, Tô Thành Nhiễm vừa về đến sân, đã thấy Từ Kiều đang đứng đợi từ lâu.